Hi, xin chào mọi người, mình là Tiểu Trần. Hôm nay mình tiếp tục với cái video về thành phố Trường Xuân thì mình đến với những cái địa điểm mà ngày xưa là những cái cơ quan của nước Mán Châu Quốc và một cái số dấu ấn của người Nhật tại thành phố Trường Xuân này. Thành phố Trường Xuân, tỉnh lỵ của tỉnh Cát Lâm. Vào thời kỳ Mán Châu Quốc, người Nhật đã đổi tên thành phố này thành tên Tân Kinh, mang ý nghĩa là kinh đô mới. Trường Xuân trước đây nổi tiếng với ngành công nghiệp điện ảnh của Trung Quốc và là một trong những thành phố có lịch sử khá ngắn với 200 năm. Nhưng đây là cái nôi của ngành công nghiệp xe hơi của Trung Quốc. Vào những năm 1950, doanh nghiệp FAW đã bắt đầu sản xuất ô tô tại đây. Và bây giờ ngành công nghiệp đóng tàu, tàu hỏa, tàu điện ngầm cũng phát triển rất mạnh ở thành phố này. Vậy tại sao Nhật Bản lại chọn cái thành phố Trường Xuân này để trở thành thủ đô của nước Man Châu? Vào cái thời điểm đó thì thành phố Trường Xuân này ở cái địa vị ở Đông Bắc này không lớn đâu. Lúc đó tỉnh lỵ của tỉnh Cát Lâm thì nằm ở thành phố Cát Lâm kế bên Trường Xuân. Nhưng mà vào thời điểm đó những cái thành phố lớn ở Đông Bắc này thì có Thẩm Dương, Cát Lâm, Đại Liên, Cát Mỹ Tân. Thẩm Dương và thành phố Cát Lâm đó thì cái chính trị ở đó rất là sâu sắc rồi, bởi vì cái lịch sử khá dài, cho nên là Nhật Bản không lựa chọn cái thành lập cái thủ đô mới ở đó, bởi vì sợ sự phản đối của người dân Đông Bắc này. Còn Cát Mỹ Tân thì lúc đó đã bị Nga dường như là một cái khu tự trị của Nga mà, cho nên là Nhật Bản không muốn tranh giành cái sự ảnh hưởng của Nga ở đó, nhiều khi có thể mâu thuẫn với Nga, cho nên là chọn Trường Xuân. Trường Xuân là cái vị trí trung tâm của Đông Bắc. Đầu tiên thì chúng ta sẽ đến ở đây một công trình phía sau mình, đó là Địa Chất Cung. Hiện tại là Địa Chất Cung thuộc Đại học Cát Lâm, nhưng mà ngày xưa đây là một cái hoàng cung mới của nước Mán Châu. Ở video lần trước thì mọi người đều đi xem cái hoàng cung của nước Mán Châu mình đã quay rồi, nhưng mà cái hoàng cung này thì là được cho xây mới, nhưng mà hơi tiếc là trong cái khoảng thời gian xây đó thì nước Mán Châu đã bị diệt vong, thế nên là hoàng cung này không được sử dụng. Mọi người nhìn thấy cái bối cảnh xung quanh này thì như thế nào? Đây là một cái quảng trường khá là rộng lớn. Phía trước cái hoàng cung chính là đây, phía bên này là Bộ Nội vụ, bên đó là Bộ Quân sự. Cũng khá ok đấy. Cái khu vực này nếu mà nói thì người Nhật và nước Mán Châu Quốc đã quy hoạch cái khu vực này cũng mình thấy rất ok. Vào những năm cuối của Mán Châu Quốc, một dự án xây dựng đầy tham vọng đã được tiến hành một cách lặng lẽ, xây dựng cho hoàng đế cuối cùng của nhà Mán Thanh một cung điện mới nguy nga hơn. Vị trí của cung điện mới này được lựa chọn nằm ở quảng trường Thuận Thiên của Tân Kinh. Từ năm 1938, công trình này được bắt đầu khởi công. Cảm hứng của nó được lấy từ cố cung Tử Cấm Thành ở Bắc Kinh, tái hiện sự lộng lẫy uy nghi của hoàng gia nhà Thanh. Xung quanh nó còn có quảng trường và hoa viên. Nhưng số phận của nó không may mắn, tới năm 1941 thì Nhật Bản đã bước vào cuộc chiến tranh Thái Bình Dương. Những vật liệu để xây dựng cho Hoàng cung Mán Châu mới này được dùng cho tiền tuyến, thế nên Hoàng cung Mán Châu mới chỉ có thể được dừng lại ở những cái công trình ở dưới ngầm. Tới ngày nay thì vị trí của Hoàng cung Mán Châu mới được Đại học Cát Lâm tận dụng và mang tên là Địa Chất Cung. Quảng trường này bây giờ người ta đến thả diều rất là nhiều, mọi người nhìn thấy này. Mình cảm thấy cái thành phố Trường Xuân này có một cái nhịp sống rất là nhẹ nhàng, khá là hay. Những cái thành phố Đông Bắc của Trung Quốc thì là những thành phố già rồi, những cái thành phố công nghiệp già, dường như đã bị qua cái thời gian phát triển huy hoàng nhất rồi. Nó phù hợp cho người già hơn là những người trẻ. Cuộc sống nhẹ nhàng, không phải tấp nập. Đây là phía trong cái tòa nhà Địa Chất Cung. Cũng có phong cách phết. Ở đây còn có triển lãm gì nè. Cái này thì phong cách khá là Trung Quốc rồi. Toàn này khá Trung Quốc, không có nét Nhật Bản nhiều.
Wow. Ở phía bên trên mọi người có thể nhìn được thấy ba chữ Địa Chất Cung. Mọi người nhìn cái đèn này, mình chưa từng thấy một cái phong cách đèn nào như thế này. Phía dưới là gì? Trung chiên rất rã thế. Chưa từng thấy một cái phong cách đèn như thế này bao giờ. Còn cái kiến trúc trước mắt mọi người đây là Quốc vụ viện của nước Mãn Châu Quốc. Nhưng mà bây giờ đang sửa chữa phía trước nên thế nên là quay không được đẹp lắm. Kiến trúc này cũng rất là kiến trúc Nhật Bản rồi. Không tôi cho mọi người xem. Bây giờ cái kiến trúc này cũng là thuộc về Đại học Cát Lâm rồi. Đại học Cát Lâm thì rất là nhiều phân khu. Đây là một cái phân khu trong đó. Tòa nhà Quốc vụ viện có khác, nó rộng, rất là rộng. Một tòa này rồi thông qua bên này. Quốc vụ viện thì chắc là mình nghĩ giống như Quốc hội nhỉ. Nó có giống Quốc hội không ta? Quốc vụ viện là cơ quan chính quyền cao nhất của Mãn Châu Quốc, được xây dựng vào năm 1934. Vào năm 1936 thì được đưa sử dụng, là công trình hoàn toàn do Nhật Bản thiết kế và xây dựng. Nguồn cảm hứng của tòa nhà này được lấy từ tòa nhà Quốc hội của Nhật Bản với kiến trúc Hưng Á. Năm 1946, Quốc dân Đảng tiếp quản công trình và nó trở thành cơ quan của binh đoàn Quốc dân Trường Xuân. Sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc tiếp nhận tòa nhà này thì công trình này bắt đầu chính với mục đích giáo dục. Ban đầu thì công trình này dành cho trường tiểu học và sau đó thì trở thành Đại học Quân y. Còn bây giờ thì trở thành một công trình của Viện Y Đại học Cát Lâm. Một địa điểm mà kiến trúc rất Nhật Bản nữa phía sau mình đây. Ngày xưa ở đây là cái Bộ Tư pháp của nước Mãn Châu Quốc. Nhưng mà bây giờ thì là Học viện Y học Lâm sản của Đại học Cát Lâm. Kiến trúc cực kỳ Nhật Bản luôn ha. Hai bên thì đang sửa chữa. Không biết là bây giờ có thể được vào không? Khả năng không được vào rồi. Năm 1935, Nhật Bản đã xây dựng cho Mãn Châu Quốc công trình của Bộ Tư pháp. Công trình này có kiến trúc khá đặc trưng của Nhật. Vào năm 1948, Đảng Cộng sản Trung Quốc khi giải phóng Trường Xuân thì quân y của Giải phóng Nhân dân Trung Quốc đã tận dụng lại nó. Và công trình này thì hiện tại là Học viện Y của Đại học Cát Lâm. Còn tòa nhà phía trước mà mọi người đang nhìn thấy đây là trước đây là Bộ Quân sự của nước Mãn Châu. Nó cũng không hề nhỏ một chút nào. Mọi người có thể nhìn xem ở đây có ghi là cái địa chỉ cũ của Bộ Quân sự nước Mãn Châu. Cũng uy nghi phết đấy. Cái này thì có kiến trúc khá Trung Quốc rồi, không phải là kiến trúc Nhật Bản nữa. Wow. Rồi bây giờ công trình này thì thuộc Đại học Cát Lâm tiếp. Nó vẫn thuộc Đại học Cát Lâm. Đại học Cát Lâm mà bên kia là lúc nãy mình đi xem là Quốc vụ viện, còn bên này là Bộ Quân sự. Địa điểm phía sau mình đây là Thần Vũ Điện ở thành phố Trường Xuân. Mọi người nhìn theo mình kiến trúc này, phải nói là rất là Nhật Bản luôn đúng không mọi người? Đây, đây là Nhật Bản ngày xưa xây dựng mà. Mọi người nhìn thấy cái đỉnh trên kia, có cái hình mặt quỷ đó. Người Nhật thì tin vào thần giáo đúng không? Đạo của họ là thần giáo rồi. Nhưng mà cái này ở phía trong không được vào, hơi tiếc. Không biết phía trong sẽ như thế nào. Những cái góc này, cái cách quy hoạch của người Nhật cũng khá hay. Ở trong thành phố rất nhiều công viên. Đây, ở Trường Xuân cũng theo quy hoạch của Nhật Bản, thế nên là cũng rất nhiều công viên. Cổng này đậm chất Nhật Bản này.
Bây giờ cái kiến trúc này cũng là thuộc cái đơn vị bảo tồn, nhưng mà vẫn chưa mở cho người ta vào. Ở đây có ghi là Nhật Bản Thần Vũ Điện, đơn vị bảo hộ cấp thành phố. Tính ra cái điện này cũng lớn phết, đang còn ở phía sau nữa. Thần Vũ Điện, một công trình đậm chất Nhật Bản tại thành phố Trường Xuân với tường trắng ngói đen và các họa tiết mặt quỷ trong tín ngưỡng của người Nhật. Nó được xây dựng vào năm 1940 để phục vụ cho những người Nhật tại thành phố Trường Xuân. Nó dùng để tế lễ thần Vũ Thiên Hoàng và cũng là nơi để tập võ cho người Nhật. Sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc nắm quyền tại thành phố Trường Xuân, công trình này được trở thành lễ đường của trường học không quân. Tới năm 1956 thì công trình được Đại học Cát Lâm mua lại, trở thành lễ đường của trường. Từ năm 1990 thì công trình này đã được thành phố Trường Xuân liệt vào danh sách bảo tồn, thế nên là hoạt động của trường Đại học Cát Lâm không còn được thực hiện ở đây. Nhìn vào hiện trạng hiện tại thì công trình này đang được bỏ hoang, chưa cho phép hoạt động tham quan tại đây. Hơi tiếc là mình đến đây thì là cuối mùa xuân rồi, nên là bây giờ hoa đã tàn rồi. Nếu mà khúc này, cái khung cảnh này nếu mà mùa xuân thì phải nói là rất đẹp nha. Mọi người nhìn xem cái nắp cống của thành phố Trường Xuân này. Đây, mọi người để ý nhá. Rồi xong xem cái nắp cống của thành phố Yokohama của Nhật, nó có giống nhau không? Cực kỳ giống. Hiện tại mình đang ở đây là quảng trường Nhân dân. Phía sau đây, đây có thể là cái trung tâm nhất của thành phố rồi. Và ở đây thì cũng có một số kiến trúc mà ngày xưa Nhật xây dựng ở đây. Mọi người có thể thấy ở đây là Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, tương ứng với Ngân hàng Trung ương á. Thì ngày xưa đây là Ngân hàng Trung ương của nước Mãn Châu. Đây cũng là một cái kiến trúc của ngày xưa luôn. Hiện tại Trung Quốc vẫn đang sử dụng nó. Mọi người xem cái cơ quan chính phủ Cát Lâm này. Cái này không biết là cái cơ quan cũ, kiến trúc cũ hay sao, nhưng mà nhìn rất giống Nhật Bản. Nếu mà mình đang nói là nếu mà là kiến trúc mới thì chắc chắn không thể xây được như thế này rồi. Xây theo kiểu Nhật Bản. Mà đây cơ quan chính phủ của tỉnh Cát Lâm nhé, của tỉnh luôn. Bên này cũng vậy. Cái này kiến trúc này theo kiểu là Nhật Bản thời kỳ cận đại và hiện đại. Mọi người nhìn xem cái đó là cái xe taxi, nhưng mà xe taxi ở bên này dùng Hồng Kỳ luôn nha mọi người. Vì cái Hồng Kỳ này sản xuất ở Trường Xuân này mà, nên là mình thấy ở đây taxi ở đây dùng Hồng Kỳ rất nhiều và cái màu sắc cũng khá đẹp, không giống như nhiều thành phố khác thì chia nửa ra bên vàng. Ví dụ như cái xe taxi này vàng đây thì nó cũ hơn, nhưng mà ở đây có rất nhiều taxi Hồng Kỳ khá là đẹp. Chiếc này cũng Hồng Kỳ này, chiếc phía trước đó đây, đẹp phết. Mình đang đứng ở đây là cái trục đường chính, trục đường Nhân dân, cái chính của thành phố này, nhưng mà nhận ra lượng xe cũng không nhiều, và cái đường cũng hẹp nữa, bởi vì Nhật Bản ngày xưa quy hoạch mà. Những cái thành phố mà Nhật Bản quy hoạch thì mình cảm thấy cái đường nó không được rộng lắm. Mọi người xe Hồng Kỳ này, 1 con, 2 con, 3 con đen đó cũng Hồng Kỳ. Rồi 4 con. Rất là dễ nhìn. 5 con, 6 con. 6 con Hồng Kỳ rồi. Rồi, bên đó nữa. 1 con, 2 con, 3 con, 3 con liên tục là đều Hồng Kỳ luôn. Mọi người xem con Hồng Kỳ này, nhìn cũng đẹp phết chứ.
Đây, nó rơi tầm khoảng 400 triệu. Bây giờ mình mới thấy cái chỗ nhộn nhịp ở thành phố Trường Xuân này. Ở đây là cái trung tâm thương mại Quan Tá. Bên này cũng thấy rất là nhiều người này. Bữa giờ cứ thấy là sao cái thành phố nó yên ắng thế. Ai ngờ cái chỗ mà nhộn nhịp của thành phố thì nó không nằm ở trong trung tâm thành phố. Vì dịp nghỉ lễ nên thế nên là du khách cũng nhiều. Thấy cả công an, quân đội, vũ cảnh này. Vũ cảnh là bên Việt Nam mình gọi là cảnh sát cơ động. Công an, quân đội tới luôn. Đây. Mình đến đây chủ yếu là để xem cái con tàu này, con tàu điện này. Con tàu này thì đã có trong cái bối cảnh trong một bộ phim mình rất là yêu thích, chính là quay ở thành phố Trường Xuân này luôn. Đây là cái khung cảnh trong bộ phim mà mình xem bộ phim Nhân Thế Gian này. Trong cái khung cảnh đó thì có cái phân cảnh là có cái tuyến tàu này. Bây giờ thành phố Trường Xuân họ cũng dùng cái hình ảnh này để quảng bá du lịch luôn. Những cái tuyến tàu mặt đất ở thành phố Trường Xuân này thì được Nhật Bản xây dựng vào năm 1941 rồi, và xây cho nước Mắm Châu Quốc nữa. Thì hiện tại thì những cái tàu mới, những tàu cũ vẫn được sử dụng. Những tàu cũ thì chủ yếu phục vụ khách du lịch mà thôi. Những tàu mới thì vẫn phục vụ giao thông công cộng như bình thường. 2 tệ một lượt ngồi xuyên cả cái dặm đường. Muốn xuống đâu thì xuống, chỉ 2 tệ thôi, 7.000 đồng. Ở phía này sẽ có một con tàu sẽ cho mọi người lên tham quan miễn phí nhá. Mình thử lên thử xem. Ngày xưa là chỗ ngồi gỗ này, hay phết. Hiện tại thì mình vẫn đang ở cái chỗ tàu điện đây. Nhưng mà có một điều là còn hơn 2 tiếng nữa mình mới có chuyến tàu về Cam Ranh Tân. Bây giờ không biết làm gì ở thành phố Trường Xuân nữa rồi. Cái địa điểm du lịch ở thành phố Trường Xuân này quá ít quá. Chỉ có cái Hoàng Cung đó thì cũng ok. Thành phố Trường Xuân này thì không phải là một thành phố du lịch, này là một thành phố công nghiệp thôi. Thế nên là mọi người nên cân nhắc nếu mà muốn đến Đông Bắc Trung Quốc để du lịch. Nhưng mà cái Trường Xuân này vào mùa đông thì các tour cũng có thể đến đây, bởi vì khi bay đến Cam Ranh Tân thì khá là đắt, nên là các tour sẽ bay đến đây trước rồi đi từ đây lên đến Cam Ranh Tân rất là gần. Thì tới đây thì chủ yếu là đi cái Hoàng Cung thôi, cũng không có quá nhiều địa điểm để tham quan ở đây. Và bây giờ thì mình cũng tạm biệt mọi người ở trong cái video này. Mình sẽ quay lại ở những cái video tiếp theo ở cái vùng Đông Bắc này. Bye bye. Nếu như mà mọi người muốn đi du lịch Cam Ranh Tân vào mùa đông thì hãy liên hệ mình. Bye bye.